tạm thời mình cứ để đây ra. Thì chiều nay khô mình dọn xong. Giờ mình đi trồng gốc hối, trồng rau cho bố đã.
thôi được rồi mình thế thôi, mình đi lấy rau giống về trồng cũng được.
Che về xong làm chuồng gà xong mình phát dọn cái ao để thả cá mới được cải thiện bữa ăn cho bố mình.
Con mình đi đâu rồi? Không biết con đi đâu rồi? Bây giờ biết con đi đâu rồi con ơi? Con làm cái gì đấy? Wow. Bố dậy rồi. Bố dậy rồi. Con làm cái chuồng gà cho bố. Thì bố ra đi nuôi mấy con gà để cải thiện bữa ăn. Con thấy nhà mình
bố ở đây không thấy nuôi con gì cả, con thấy đất đai như này phải phí quá, nên là con làm cái chuồng gà để ra đi bố nuôi gà. Bố sẽ làm lâu lâu nhưng mà bố với bị ốm bố không làm được cái ấy. Thôi bố còn mệt thì bố lên nhà nghỉ ngơi đi để cho con làm hoàn thiện nốt cái chuồng này bố ạ. Bây giờ bố khỏi rồi, bố cứ bảo ra của con. À thế à? Vâng, thế thì bố vào đây bố đưa mấy cái nan này cho con nhá, để con đan nốt cái bức vách này. Lấy một con cái bố lấy cho con một mảnh nữa. Xong được một bức rồi bố ạ. Con làm tiếp bức này. Bố ra ngoài xong để đưa cái hộ con nhé. Đây, để con ngồi. Bột giấy cho con mấy cái đoạn ngắn kia nhé. Kìa.
xong rồi ạ. Thế bố có biết là khu này có ai bán gà không bố nhỉ? Bố không biết rồi. Con đi ra ngoài bố không biết rồi. Dạ thế ạ. Thế thì thôi bây giờ bố lên nghỉ đi để con làm nốt cái cửa chuồng xong con đi bắt mấy con gà về nuôi. Bố đi lên trên nhà nghỉ đi ạ. Đóng cửa xong rồi mình đi mua lấy mấy con gà về để thả vậy. Anh chào anh nhá. Chào chú. Anh ơi, nhà mình có gà bán không nhỉ? Có mấy con. Anh xem nào cho em xem, bớt cho em mấy con với. Đây, có mấy con đây. À đây gà nhà mình đấy anh. Đây. Anh bán cho em đi. Mấy con này nhưng mà không muốn bán. Thôi anh bớt cho em đi, em mua về em thả cho bố em ở trong rừng ấy mà. Đấy thì chú xem con nào được thì cứ lấy. Anh bắt hết cho em đi. Anh bắt hết cho em nhé. Nhà mình nuôi được nhiều gà không anh? Có mấy con này thôi. Thế à? Gà thật nhỉ. Đây là gà đôi. Nhà mình không nuôi nhiều à anh? Ngô rồi, nuôi ít thôi. Số gà này bao tiền? Này 300. Em gửi. Đây, cái này là nhà mới nhá.